Hôm nay, mẹ của Parisa đến. Bà ta muốn đưa Parisa về nhà. Bà nói rằng con gái của bà không được gì khi sống cùng Ali. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến mảnh đất mới của Ali, cả gia đình đã thức dậy từ rất sớm. Bầu trời phía trên thành phố phủ một màu u ám. Những đám mây nặng trĩu kéo đến khiến Ali không thể ngừng lo lắng. Căn nhà vẫn chưa được xây. Tất cả những gì gia đình có lúc này chỉ là một chiếc lều tạm, một mái che đơn sơ và rất nhiều đồ đạc đang nằm ngổn ngang trên nền đất. Ali nhìn lên trời rồi nói, hôm nay có thể trời sẽ mưa. Nếu mưa lớn, nước có thể tràn thẳng vào trong lều. Một cơn mưa đối với người khác có thể chỉ là sự thay đổi của thời tiết. Nhưng với gia đình Ali, nó có thể trở thành một thảm họa. Đúng lúc Ali đang kiểm tra mọi thứ, Parisa bước ra hỏi, anh định đi đâu vậy? Ali đáp, tôi phải đến lấy bản thiết kế căn nhà. Kỹ sư vẫn chưa hoàn thành nó. Không có bản vẽ, Ali chưa thể xác định chính xác vị trí các căn phòng, sân, nhà vệ sinh hay đường ống thoát nước. Những người thợ cũng không thể bắt đầu xây dựng nếu chưa biết phải đào móng ở đâu. Parisa lập tức nói, tôi muốn đi cùng anh. Ali đã quá mệt mỏi vì những cuộc tranh luận liên tiếp nên chỉ đáp, được rồi, cô đừng nói thêm nữa. Anh nói, tôi đang có một khoản tiền. Chúng ta phải nhanh chóng mua đủ vật liệu. Giá gạch, cát, xi măng và các thiết bị xây dựng đang tăng lên từng ngày. Ali nói, nếu cứ chậm trễ, số tiền này sẽ nhanh chóng mất giá. Khi đó, chúng ta sẽ không thể mua đủ những thứ cần thiết nữa. Bà Hilda nghe vậy liền đồng tình. Chúng ta phải chuẩn bị mọi thứ thật đầy đủ. Ali đáp, đúng vậy, nhưng giữa hàng loạt công việc lớn, bà Hilda vẫn phải quan tâm đến những điều rất nhỏ trong cuộc sống hàng ngày. Bà nhìn vào trong lều rồi nói, bà cần một tấm gỗ để kê đồ đạc lên cao. Không thể cứ đặt mọi thứ trực tiếp xuống đất như thế này. Ali đáp, được rồi, bà cứ làm việc của bà đi. Anh nói, cháu đang khát nước quá. Parisa nhìn quanh khu đất rồi hỏi, ở đây có người trông coi không? Cô không muốn ở lại một mình giữa mảnh đất chưa có tường bao. Ali đáp, có người ở gần đây. Sau đó, anh gọi, đưa cuộn băng dính cho tôi. Anh nói, nấu bữa trưa xong, chúng ta có thể lên đường. Nhưng Parisa lập tức phản đối, không, tôi không thể ở đây một mình. Ali mất kiên nhẫn, cô thật sự khiến tôi mệt mỏi quá. Anh nói tiếp, tôi đến đây và phải làm tất cả những việc này cũng là vì cô và gia đình. Bà Hilda thấy hai người lại sắp tranh cãi nên lên tiếng, bà sẽ ở lại đây. Nhưng Ali không đồng ý, không, bà phải đi cùng cháu. Ali nói, bà phải đi lấy bản vẽ cùng cháu. Parisa đang rảnh, cô ấy có thể ở lại. Bà Hilda đành đáp, được rồi, chúng ta nấu một món gì đó đơn giản. Nhưng Ali còn rất nhiều việc phải giải quyết. Anh nói, cháu còn phải hỏi lại về khoản vay ngân hàng. Nếu không nhận được tiền vay, kế hoạch xây dựng sẽ khó có thể tiếp tục. Ali giải thích, trước tiên, chúng ta phải đến gặp kỹ sư để lấy bản thiết kế. Sau đó mới đi hỏi ngân hàng. Anh nhìn những vật liệu xung quanh rồi thở dài. Chi phí sinh hoạt bây giờ quá đắt đỏ. Chỉ riêng việc duy trì cuộc sống hàng ngày cũng đã tốn kém. Ali nói, chúng ta vẫn chưa sửa xong hệ thống thoát nước. Anh quay sang gọi, Parisa, mang cho tôi một chiếc đèn. Parisa hỏi, anh đã nối cầu chì chưa? Ali đáp, nối rồi. Sau đó, anh lại nói, Parisa, cô ở lại đây. Chúng tôi sẽ sớm trở về. Ali thử bật đèn rồi hỏi, đèn sáng chưa? Bà Hilda nhìn bóng đèn, vẫn chưa. Một việc tưởng như đơn giản lại tiếp tục gặp trục trặc. Ali nhìn thời gian rồi sốt ruột, muộn quá rồi. Chúng ta phải đi ngay. Anh dặn Parisa, cô nấu bữa trưa đi. Chúng tôi sẽ cố gắng quay về sớm. Nhưng Parisa vẫn từ chối, không, tôi không ở lại đây đâu. Cô nói rằng mình cần trở về lấy quần áo. Ali đáp, cứ ở đây đi. Tôi sẽ lấy giúp cô. Parisa lập tức phản ứng, không, tôi phải tự mình về. Khi Ali định ngăn lại, cô nói,
Đừng chạm vào tôi. Bầu không khí nhanh chóng trở nên căng thẳng. Ali yêu cầu. Khóa cửa lều lại. Sau đó, anh hạ giọng nhưng đầy cảnh cáo. Cô không được tiếp tục cãi vã trước mặt mọi người. Parisa đáp. Hãy im lặng đi. Tôi chỉ đang nói sự thật. Bà Hilda nói. Đừng cãi nhau nữa. Rồi Ali nhắc lại vấn đề khiến Parisa luôn bất mãn. Mảnh đất này là của bà Hilda và Hakan. Parisa lập tức phản bác. Nhưng chiếc xe đứng tên tôi. Dường như mỗi món tài sản trong gia đình lúc này đều có thể trở thành nguyên nhân của một cuộc tranh chấp mới. Ali nhìn Parisa rồi dặn. Khi đến gặp kỹ sư, cô phải thật bình tĩnh. Parisa hỏi. Nếu bản thiết kế không phù hợp thì sao? Ali đáp. Có rất nhiều phương án để lựa chọn. Tôi phải tính toán lại một chút. Một lúc sau, Ali cùng bà Hilda, Parisa đến văn phòng của người kỹ sư. Vừa bước vào, họ được mời ngồi. Người kỹ sư chào. Xin chào, mời mọi người ngồi xuống. Ali nói. Chúng tôi đến để nhờ anh thiết kế căn nhà. Người kỹ sư đáp. Chúng tôi luôn sẵn lòng phục vụ. Ali bắt đầu trình bày về mảnh đất. Chúng tôi có một khu đất rộng khoảng 260 m². Anh nhấn mạnh yêu cầu đầu tiên. Trong bản thiết kế nhất định phải có sân. Ali hỏi. Anh có thể đến tận mảnh đất cùng chúng tôi không? Người kỹ sư đáp. Được. Ali tiếp tục mô tả mong muốn. Trong sân phải chừa một lối đi thật rộng. Ali còn nói. Căn nhà có thể được thiết kế khoảng 3 tầng. Chúng tôi sẽ xây từng phần trong tương lai. Hiện tại, Ali chỉ đủ khả năng dựng một căn phòng nhỏ. Nhưng anh muốn nền móng và bản thiết kế phải được chuẩn bị cho một căn nhà lớn hơn sau này. Ali nói. Tôi muốn khoảng sân thật đẹp. Trong đó phải có cả một khu vườn. Người kỹ sư ghi chép lại rồi nói. Tôi sẽ liên lạc với mọi người sau. Ali nhắc. Hãy thiết kế đúng theo những yêu cầu của tôi. Người kỹ sư đáp. Được rồi. Ali đứng dậy. Cảm ơn anh. Tạm biệt. Người kỹ sư cũng chào. Tạm biệt. Mọi người đừng làm việc quá sức. Rời khỏi văn phòng, Ali vẫn chưa thể quay về nghỉ ngơi. Anh nói, chúng ta còn phải đi mua vật liệu và đồ dùng. Chiếc xe tiếp tục đưa mọi người đến một cửa hàng tiện lợi. Ali bước vào rồi nói, hãy mua đầy đủ tất cả những thứ chúng ta cần. Anh hỏi chủ cửa hàng, anh có nước ngọt không? Người chủ đáp, có. Ali yêu cầu, chuẩn bị cho tôi 2 chai. Sau đó, anh mua thêm 1 kg phô mai. Ali quay sang hỏi mọi người, còn cần thêm gì nữa không? Anh nhìn các gói trà rồi hỏi, chúng ta mua trà Saja nhé. Parisa nói, mang trà lại đây. Chủ cửa hàng giải thích, trà Saja có 2 loại. Sau khi chọn đồ, Ali nói, chúng ta mang tất cả ra xe thôi. Anh tiếp tục nhắc đến nỗi lo lớn nhất, mua càng sớm càng tiết kiệm được một chút. Giá cả đang tăng lên mỗi ngày. Ali giục, lên xe ngồi đi. Chủ cửa hàng chào, cảm ơn anh. Chúc mọi người gặp nhiều may mắn. Khi trở lại mảnh đất, cái nóng vẫn bao trùm cả khu vực. Ali vừa xuống xe đã nói, trời nóng quá. Chúng ta phải gấp mái che lại. Phải dọn khu vực này trống ra để dễ đo đất. Nhưng để gấp mái che, mọi người phải chuyển gần như toàn bộ đồ đạc đang đặt bên dưới. Ali chỉ đạo, hãy chuyển một nửa số đồ lên xe. Anh gọi, mang cả những thứ này theo. Bà Hilda nhìn các chai nước và đồ uống rồi nói, những thứ này sẽ không bị hỏng đâu. Ali đáp, được rồi, lại đây lấy nốt số đồ còn lại. Anh hỏi, bà còn cần thêm gì không? Bà Hilda nói, lấy một ít muối. Sau đó, bà nhìn xung quanh rồi thở dài. Ở đây có quá nhiều đồ. Mỗi lần cần di chuyển mái che hay sửa một vị trí, họ lại phải bê toàn bộ vật dụng đi nơi khác. Cuộc sống trong lều không chỉ thiếu thốn mà còn khiến mọi việc trở nên vất vả gấp nhiều lần.
Đúng lúc ấy, Askan bước vào để sửa lại nguồn điện. Anh gọi, Parisa. Parisa đáp, vâng. Askan hỏi, cô cảm thấy nơi này thế nào? Parisa bất ngờ trả lời, ở đây tôi cảm thấy rất dễ chịu. Dù trước đó liên tục phản đối, có lẽ Parisa cũng bắt đầu quen với mảnh đất mới. Askan nói, bà Goli đã nấu bữa trưa rồi. Nhưng Ali từ chối, không, chúng ta sẽ tự nấu. Anh nói rằng hôm qua gia đình đã làm thịt một con cừu nên hôm nay có thể lấy thịt cừu để chuẩn bị bữa ăn. Ali nói, hôm nay chúng ta cũng đã mua đủ những vật dụng cần thiết. Askan hỏi, để ở đâu rồi? Ali đáp, có lẽ ở trong chiếc nồi. Trong khi mọi người nói chuyện, Askan bắt đầu kiểm tra bóng đèn. Anh nói, tôi nên sửa lại chiếc đèn này. Sau đó, anh đề nghị, anh cũng phải lắp một bóng đèn ở bên ngoài. Một bóng đèn sáng vào ban đêm không chỉ giúp sinh hoạt thuận tiện, nó còn cho người đi đường biết khu đất đang có người ở, hạn chế kẻ lạ tự ý bước vào. Askan hỏi, chiếc đèn này dùng được không? Ali đáp, được, tôi vừa mới mua nó. Mọi việc vẫn chưa kịp hoàn thành thì tiếng động cơ lớn vang lên. Một chiếc máy xúc đang tiến đến khu đất. Ali bước ra chào người lái. Chào mừng anh đã đến. Sau đó, anh gọi, mang một con dao lại đây. Ali vừa làm việc vừa kể, hôm qua chúng tôi đã đi đón Sakina. Nhưng hôm nay, anh không có thời gian để nói nhiều về cuộc đoàn tụ ấy. Đường ống nước thải vẫn đang chờ sửa. Ali nói, tôi phải làm lại đường thoát nước. Anh quay sang Askan, nối chiếc đèn vào đi. Askan đáp, xong rồi. Trong lúc làm việc, Askan nhắc đến những bình luận của khán giả. Nhiều người cho rằng Isaac cũng là một tên trộm giống Sejad. Có người còn nói Sejad nên bị bắt để có cơ hội cai nghiện và chấm dứt những hành động sai trái. Nhưng Ali lúc này chỉ tập trung vào công trình. Anh hướng dẫn người lái máy xúc, giải đất lên khu vực đó đi. Bà Yuda đang chuẩn bị đồ ăn nên hỏi, chúng ta nướng thêm một ít cà chua nhé. Bà nói, bà đi lấy cà chua. Ali đáp, được. Bà Yuda vừa làm vừa cầu nguyện, cầu Thánh Allah phù hộ cho chúng ta. Giữa lúc máy xúc đang san đất, người kỹ sư cũng đến nơi. Ông yêu cầu, hãy rắc bột thạch cao dọc theo sợi dây để đánh dấu ranh giới. Những đường bột trắng sẽ thể hiện vị trí các bức tường và móng nhà. Ali chỉ sang một bên, chúng ta sửa lại phía này. Người kỹ sư đáp, được, mang sợi dây đến đây. Ali nhìn một góc đất rồi hỏi, nhà vệ sinh sẽ được đặt ở đây sao? Người kỹ sư xác nhận, đúng vậy. Ali nói, ngày mai tôi sẽ chờ anh. Khu đất vẫn cần được đo lại và vẽ mặt bằng chi tiết trước khi thợ bắt đầu đào móng. Người kỹ sư đáp, được rồi, nhưng ông nhanh chóng rời đi, để lại Ali giữa một khoảng đất vẫn còn đầy vật liệu và những đường đánh dấu chưa hoàn chỉnh. Ali nhìn số gạch nằm chắn lối rồi nói, những viên gạch này thật vướng víu. Anh yêu cầu, chúng ta phải thu gom chúng lại. Ali còn dự định đổ đất vào bên trong mái che để nâng nền lên, tránh nước mưa tràn vào. Anh hỏi, bữa trưa đã chuẩn bị xong chưa? Bà Yuda đáp, xong rồi. Ali nhìn thấy những người thợ đang nghỉ dưới mái che. Anh nói, họ đang ở trong đó. Cháu sẽ quay lại ngay. Sau đó, Ali đi đến khu vực thi công và gọi, Parisa, mang nước cho người thợ đi. Nhưng Parisa đáp, để ông ấy tự lấy. Tôi đang bận rồi. Ali lập tức nói, im lặng đi. Askan thấy hai người lại căng thẳng liền can ngăn, tôi sẽ tự đào bằng cuốc. Hai người đừng cãi nhau nữa. Anh cầm dụng cụ bắt đầu làm việc. Ali nhắc, cẩn thận với những thanh sắt nhọn. Anh đặc biệt cảnh báo, đừng đào lấn sang phần đất của hàng xóm. Một sai sót nhỏ có thể khiến Ali phải đối mặt với tranh chấp ngay khi công trình chưa kịp khởi công. Cái nóng càng khiến mọi người trở nên dễ cáu gắt. Ali nói, thời tiết nóng quá. May mắn là máy điều hòa đã bắt đầu có thể sử dụng. Anh nói, ít nhất chúng ta vẫn có thể bật điều hòa. Ali nhìn khu vực nghỉ của thợ. Như thế này có lẽ cũng đủ cho họ tạm nghỉ. Askan hỏi, tôi có cần mang ống nước đến không? Áp lực trong đường ống hiện rất yếu. Ali đáp rằng sáng hôm sau, những người thợ sẽ đến sớm. Trước lúc ấy, họ phải đổ cát xuống khu vực dưới mái che. Ali nói, cẩn thận với cánh cửa. Sau đó, anh gọi bà Yuda, bà ơi,
chúng ta mang trà cho những người thợ nhé. Ali chỉ xuống đất. Khu vực dưới mái che cũng cần thêm nước. Nước sẽ giúp đất và cát bớt bụi, đồng thời dễ san bằng hơn. Ali nói, chúng ta phải dùng tạm một ít cát của Ascan. Bà Hilda đáp, được, chờ một chút. Bà xách nước ra. Bà sẽ đổ xuống dưới mái che. Một lúc sau, khi mọi người vừa ăn trưa xong, một vị khách bất ngờ xuất hiện. Đó là mẹ của Parisa. Bà Hilda bước ra chào. Xin chào. Mẹ Parisa đáp, xin chào, mọi người đang làm gì vậy? Bà Hilda giải thích, chúng tôi đang xác định ranh giới đất. Ngày mai có thể bắt đầu xây nhà. Bà Hilda nhìn chiếc lều rồi nói, suốt thời gian qua, chúng tôi phải sống ở đây. Ali bước tới hỏi, hôm nay bà đến thăm chúng tôi sao? Mẹ Parisa hỏi, mọi người có gặp vấn đề gì không? Ali đáp, không, chào mừng bà. Nhưng ngay sau đó, mẹ Parisa lại nhắc đến mảnh đất bà từng giới thiệu. Tôi đã cố gắng giúp mọi người mua đất, nhưng mọi người lại không đồng ý. Ali lập tức nói, mảnh đất đó không phù hợp. Khu đất trước đây nằm gần nghĩa trang, xa khu dân cư, không có sẵn điện, nước hay khí đốt nhưng giá lại rất cao. Ali nói, nơi này có điều kiện tốt hơn. Anh nhắc lại, suốt thời gian qua, chúng tôi không có nơi ở ổn định. Mẹ Parisa nhìn quanh rồi hỏi, mọi người chưa pha trà sao? Ali đáp, chưa. Anh nói, chúng tôi bận đến mức đã rất lâu không có thời gian ngồi pha trà. Ali nói, tôi chỉ muốn được sống yên ổn cùng gia đình mình. Mẹ Parisa đáp, gia đình tôi cũng chỉ muốn Parisa có một cuộc sống tốt hơn. Ali nói, vậy chúng tôi càng nên xây nhà và sống gần người thân. Anh vẫn khẳng định, nơi này có điều kiện tốt nhất trong khả năng của chúng tôi. Nhưng mẹ Parisa không đồng ý. Đây không phải nơi thích hợp để sống. Bà nhìn căn lều và nói, con gái tôi chẳng nhận được gì khi ở đây. Ali đáp, không, đây vẫn là nơi tốt nhất. Anh chỉ về khu đất. Ngày mai tôi sẽ sửa lại sân. Căn nhà sẽ được xây dần từng phần. Bà gọi, Parisa, con gái của mẹ, chúng ta đi thôi. Bà nói, mẹ không nên để con ở đây một mình. Sau đó, bà quay sang Ali. Anh còn chẳng thể tự chăm sóc nổi bản thân. Ali lập tức nói, hãy để con bà ở lại đây. Parisa phản ứng, mẹ tôi đến thăm tôi. Anh buông tay tôi ra. Ali nói, chúng tôi còn rất nhiều việc phải làm. Đừng làm phiền tôi thêm nữa. Parisa nhìn Ali rồi nói, anh đừng thiếu tôn trọng mẹ tôi. Anh đi làm việc đi. Ali không chịu nổi thêm. Im lặng đi. Sau đó, anh dặn, chuẩn bị một ít trái cây mời khách. Mẹ Parisa hiểu rằng không thể thuyết phục Parisa rời đi ngay trước mặt mọi người. Cuối cùng, bà chỉ có thể lặng lẽ bước ra khỏi khu đất. Không có cuộc trò chuyện hòa giải. Không có sự đồng thuận. Chỉ còn lại cảm giác thất vọng của một người mẹ và sự bực bội ngày càng lớn trong gia đình Ali. Sau khi bà rời đi, bà Hilda tiếp tục thu dọn. Bà hỏi, dây điện của máy rửa bát ở đâu? Parisa đáp, tôi không biết. Bà Hilda lại nhìn thấy một món đồ bị hư hỏng. Chiếc bình hoa đã vỡ rồi sao? Parisa vẫn đáp, tôi không biết. Ali bước ra nói với người lái máy xúc, ngày mai anh cũng đến nhé. Anh nói, tôi cần anh giúp và sẽ chờ ở đây. Ali gọi, chờ một chút. Tôi đi lấy nước cho anh. Công việc san cát nặng nhọc hơn mọi người tưởng. Ali nói, giải và chuyển cát thật sự rất vất vả. Ali nhìn thấy bà Hilda đang xúc cát liền hỏi, bà ơi, bà đang làm gì vậy? Bà đáp, bà phải chuyển cát vào chỗ mát. Bà còn muốn dùng nó để san bằng phần nền không bằng phẳng. Ali bước tới, để cháu giúp bà. Anh nhìn gương mặt mệt mỏi của bà rồi hỏi, hôm nay bà mệt lắm phải không? Sau đó, Ali hỏi, nước đã sôi chưa? Bà Hilda đáp, sôi rồi. Bà bước vào trong lều và nói chuyện riêng với Parisa. Ali đã làm rất nhiều việc trong suốt thời gian qua. Bà khuyên, con phải có trách nhiệm với chồng mình. Nhưng Parisa đáp,
Ali không chịu nghe lời con. Cuộc mâu thuẫn giữa hai người không chỉ xuất phát từ sự mệt mỏi. Parisa muốn có quyền quyết định về mảnh đất và căn nhà. Bên ngoài, Ali tiếp tục gọi. Bà ơi, phải đổ nước từ bồn xuống cái hố này. Anh nhắc, ngày mai kỹ sư sẽ đến. Số gạch nằm trong khu vực đo đạc cũng phải chuyển sang phần đất trống của hàng xóm. Nếu không dọn kịp, thợ sẽ không thể bắt đầu. Parisa bước ra nói. Tôi cảm thấy không khỏe. Tôi phải đi tắm. Ali đáp rằng Askan cũng đang muốn xây nhà nên mọi người đều rất bận. Những người thợ phải làm đến tối mới về. Anh nói, hãy đợi đến tối rồi đi tắm. Sau đó, Ali cảnh cáo. Parisa, đừng la hét trước mặt mọi người. Anh nhắc cô rằng đây là khu dân cư trong thành phố, không phải một vùng hoang vắng nơi không ai nghe thấy. Parisa nói, anh làm việc đến tận khuya như vậy. Ali đáp, nếu tôi không làm thì ai sẽ ở lại đây? Anh nói, tôi phải một mình giải quyết tất cả thế nào? Sau một ngày liên tục khuân vật liệu, đào đất và sửa đường ống, đầu gối của Ali cũng bắt đầu đau. Anh nói, bây giờ đầu gối tôi đau lắm rồi. Parisa đề nghị, vậy hãy thuê thêm một người thợ. Nhưng Ali đáp, khi không có tiền thuê người, tôi chỉ còn cách tự làm. Anh lại nói, cô im lặng đi. Parisa hỏi, ngày mai kỹ sư sẽ đến phải không? Ali xác nhận, đúng vậy, những người thợ cũng sẽ đến. Nhưng nếu bất kỳ khâu nào chậm trễ, Ali lại phải mất thêm một ngày, trong khi giá cả vẫn tiếp tục tăng. Parisa nhìn chiếc bếp rồi nói, nó bị hỏng rồi. Phải sửa lại. Parisa hỏi, có nên mang một chiếc bếp lớn đến đây không? Ali đáp, không cần, chiếc lều quá nhỏ. Parisa lại đề nghị, hay đặt bếp dưới mái che. Ali đưa tay ôm đầu. Im lặng đi, anh nói nhỏ thôi. Tôi đang đau đầu. Nhưng ngay cả khi mệt mỏi đến mức không muốn nghe thêm bất kỳ lời nào, Ali vẫn phải tiếp tục tính toán. Anh nhìn số gạch còn lại rồi nói, nếu thiếu gạch, tôi lại phải đi mua thêm. Ngày hôm ấy khép lại trong sự hỗn loạn, nơi Ali và Parisa không thể thống nhất với nhau dù chỉ một quyết định. Parisa muốn được bảo đảm quyền lợi. Mẹ Parisa muốn đưa con gái rời khỏi mảnh đất.